Hamas nhượng bộ trước Israel để ngừng bắn ở Gaza. Hamas được cho là đã đồng ý nhượng bộ hai yêu cầu chính của Tel Aviv để ngừng bắn ở Gaza, trong khi Thủ tướng Israel cũng sẵn sàng đạt thỏa thuận. Báo Mỹ Wall Street Journal ngày 12 tháng 12 dẫn các nguồn tin từ nhóm trung gian Ả Rập cho hay đại diện Hamas lần đầu tiên nói với họ rằng sẽ chấp nhận binh sĩ Israel ở lại dải Gaza trong thời gian tạm dừng giao tranh. Hamas cũng sẽ giao nộp danh sách các con tin, trong đó có công dân Mỹ, cam kết sẽ thả những người này nếu đạt thỏa thuận ngừng bắn. Hamas đã không thả con tin kể từ tháng 11 năm 2023. Đây là hai yêu cầu chính mà Israel đưa ra trong nhiều tháng qua để đàm phán về lệnh ngừng bắn ở Gaza, nhưng liên tục bị các lãnh đạo Hamas phản đối. Kế hoạch ngừng bắn do Ai Cập đề xuất và được Mỹ ủng hộ, nhằm phát huy động lực từ lệnh ngừng bắn Israel, Hezbollah đạt được ở miền nam Lebanon hồi tháng 11. Chính phủ Israel và Hamas chưa lên tiếng về thông tin, nhưng Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan hôm qua cho biết Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã sẵn sàng chấp nhận một thỏa thuận để đảm bảo trả tự do cho các con tin ở dải Gaza. Các bên đang nỗ lực hoàn tất thỏa thuận trong tháng này, ông Sullivan nói. Thông tin về những bước tiến mới trong quá trình đạt thỏa thuận ngừng bắn giữa Israel, Hamas diễn ra khi Israel tăng cường đàm phán về thỏa thuận con tin những ngày qua. David Banena, Giám đốc Viện Tình báo và Chiến dịch đặc biệt Israel, Mossad, ngày 11 tháng 12 đã gặp Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdullah Al Thani tại Doha để thảo luận về thỏa thuận con tin, đàm phán ngừng bắn. Jerusalem Post dẫn hai nguồn thạo tin cho biết, chiến sự Israel, Hamas bùng phát ngày 7 tháng 10 năm 2023, sau khi nhóm vũ trang ở Gaza tấn công miền nam Israel gây thương vong lớn, bắt 251 con tin. Israel mở chiến dịch vào dải đất để đáp trả, đặt mục tiêu giải cứu con tin và loại trừ hoàn toàn Hamas. Hơn một năm giao tranh đã khiến hơn 46.000 người thiệt mạng, hàng trăm nghìn người mất nhà cửa và gần 2 triệu dân Gaza đối mặt thảm họa nhân đạo. Israel đã tiến hành các cuộc không kích, tấn công trên bộ hạ sát nhiều thủ lĩnh cấp cao Hamas, khiến nhóm này đối mặt tình thế ngày càng khó khăn. Tel Aviv nhiều lần nhấn mạnh chỉ chấp nhận ngừng bắn nếu Hamas trả tự do cho tất cả con tin và kiên quyết không chấp nhận chấm dứt chiến dịch quân sự vĩnh viễn ở Gaza, trong khi đây là nội dung cốt lõi mà Hamas theo đuổi.